Teacher's day Ngày nhà giáo Present Món quà Candle Cây nến Invite Mời Visit Thăm viếng Enjoy. Tận hưởng. Fun. Niềm vui. Funfair. Hội chợ. Festival. Lễ hội. Fruit juice. Nước ép trái cây. Food and drink. Đồ ăn thức uống. Chat with friends. Nói chuyện với bạn. Hide and seek. Chơi trốn tìm. Different from. Khác với. Birthday party. Tiệc sinh nhật. Go for a picnic. Đi dã ngoài. Nếu bạn thấy video hay thì cho mình một nút đăng ký và like để mình có thêm động lực tiếp tục nhé.